Vào một đêm đẹp trời, nhưng trong lòng tôi lại cô đơn. Tôi lấy chiếc xe đạp đạp một đoạn dài để đi đến một triền đê cao. Tôi dắt xe đạp đi trên con đê rất dài. Tôi nhìn xuống dưới triền đê, có một đôi tình nhân đang ngồi dưới bờ sông. Có lẽ họ đã ngồi đó rất lâu. Tôi dừng lại và đứng nhìn xem họ có làm gì nhau không. Chỉ thấy ở bên phía đối diện có một con chó cắn gâu gâu, gâu gâu, gâu gâu. Nhưng chàng trai không quan tâm con chó đó. Anh ta ngước mặt lên nhìn bầu trời trong xanh gió mát. Rồi một lát sau, có hai con chó khác chạy đến, cũng cắn gâu gâu, gâu gâu, gâu gâu. Còn anh ta vẫn cứ ngước mặt lên nhìn bầu trời trong xanh gió mát. Tiếng chó cứ sủa gâu gâu, gâu gâu, gâu gâu. Một lát sau, anh ta thở dài và nói với người yêu của mình rằng: "Em chết cũng đã được tuần đầu, nhưng mà anh bây giờ thì biết tìm người yêu mới ở đâu?"